Tôi xin chào tất cả mọi người. Những ai xem sẽ xem, những ai hiểu sẽ hiểu, và những ai cảm nhận được sự thiêng liêng của giây phút này, sự thiêng liêng của tình yêu tuyệt đối. Tôi không là gì cả, và tôi cũng không là gì cả. Nhưng tôi có thể là tất cả. Tôi xin nhân danh tình yêu tuyệt đối, xin chúc lành tất cả những ai đang xem sẽ xem, đang hiểu sẽ hiểu, đang thấu hiểu được tính thiêng liêng của giây phút này. Bản thân sự thiêng liêng này là vô hạn, bản thân tính thiêng liêng này là vô hạn. Xin nhân danh tình yêu tuyệt đối, xin chúc lành, xin ban cho tất cả chúng ta, tôi và bạn, bình an, tình yêu. Bởi vì tình yêu tuyệt đối sẽ ban phát tình yêu xuống cho tất cả chúng ta. Và tình yêu tuyệt đối là tất cả. Tôi xin nhân danh tình yêu tuyệt đối, chúc cho tất cả những ai đang xem và ban cho tất cả những ai đang xem tình yêu viên mãn và hạnh phúc. Tình yêu tuyệt đối của chúng ta là gì? Và tình yêu tuyệt đối đấy là gì? Thì tôi xin giải thích tại sao lại là tình yêu tuyệt đối. Bởi vì định nghĩa của tình yêu không phải là một cái gì quá mới và cũng không phải là gì quá cũ. Nhưng chúng ta không hiểu, con người không hiểu. Tôi xin nhân danh khoa học để giải thích tình yêu là gì. Tình yêu theo khoa học có nghĩa là không là gì hết. Tình yêu đối với năng kính của khoa học không là gì. Bởi vì tình yêu có ý nghĩa gì đối với khoa học đâu. Tình yêu có ý nghĩa gì đối với thực nghiệm đâu. Và tình yêu có ý nghĩa gì đối với khoa học thuần túy, khoa học cơ bản. Nếu xét với năng kính khoa học thì chúng ta chẳng là gì cả. Chúng ta chỉ là những vật có cảm giác và sẽ chết. Chúng ta là vật chất và sẽ chết trong vật chất. Vậy nên chúng ta phải hiểu rằng chúng ta là vật chất và chúng ta sẽ chết, sẽ bị thối rữa. Điều mà chúng ta mắt thấy, tai nghe, đó chính là khoa học. Đó chính là sự thật rằng chúng ta chỉ đơn giản là những vật chất, chỉ đơn giản là những cái gì là vô cơ và những gì là liên kết của vật chất mà thôi. Chúng ta không là gì cả. Không có thần thánh, không có chân lý và không có tình yêu. Tất cả những gì chúng ta mắt thấy, tai nghe, đó chính là bản chất của khoa học. Bản chất của khoa học là những gì chúng ta nhìn thấy, chúng ta chắc chắn và chúng ta cảm nhận một cách sâu sắc và rõ ràng, không bị lệ thuộc bởi tâm lý, tình cảm. Và khoa học chúng ta phải hiểu một cách trực tiếp, trực diện và đầy đủ. Vậy khoa học là đó. Khoa học là không có tình yêu, khoa học là không có tâm linh, khoa học là không có thần thánh. Và khoa học là như vậy. Nhưng con người
không chỉ có khoa học. Nếu mà khoa học thuần túy như vậy thì chúng ta chỉ nên hiểu rằng chúng ta dừng lại ở một loài động vật như con vật. Như con vật thì không cần phải cái gì trên khoa học, chỉ cần khoa học. Và các quy luật của khoa học đó là tất cả đối với loài vật, các động vật, thực vật, sinh vật và cả những vật vô tri vô giác như đồ vật. Vậy các bạn đã hiểu khoa học là như vậy đó. Khoa học là những quy luật và chúng ta không thể nào can thiệp, và tất cả chúng ta sống nhờ khoa học. Như cây, như cục đá, nó chỉ cần quy luật khoa học để tồn tại, và quy luật đó chính là tất cả đối với những điều đó, tất cả những con vật và tất cả những đồ vật. Nhưng con người chúng ta không dừng lại ở đó, không dừng lại ở việc chỉ có khoa học giống như là loài vật, giống như là cây cối, mà con người còn có triết học. Triết học là gì? Triết học là philosophy, là yêu mến sự thông thái, là tìm kiếm sự thông thái. Và tất cả chúng ta, con người chúng ta luôn quy hướng về điều tốt đẹp. Trong triết học thì suy nghĩ, thỉnh và tâm lý học, tình cảm là điều rất quan trọng, bởi vì đó là đặc trưng tính chất của loài người. Vậy tình yêu định nghĩa theo triết học là gì? Tình yêu định nghĩa theo triết học là những gì mà chúng ta cảm nhận, những gì là tình cảm, những gì là tình yêu, và những gì chúng ta đã trao, đã hiểu và sẽ thấu hiểu. Chúng ta đã thực hiện trong cuộc sống, chúng ta đã thực hiện qua thời gian chúng ta sống, chúng ta cảm nhận bằng con tim, chúng ta đánh giá nó, chúng ta suy nghĩ về nó, và chúng ta sống trọn vẹn như vậy. Thì làm sao mà chúng ta hiểu được triết học theo ý nghĩa của chúng ta? Và tình yêu theo triết học đó chính là một cái gì rất là sâu sắc, một cái gì rất là riêng, và một cái gì đó rất là cao quý đối với con người. Vậy tình yêu theo thần học là gì? Tình yêu theo thần học là tình yêu vượt xa khỏi năng lực lý trí của con người, vượt xa của khoa học, vượt xa của triết học. Tình yêu theo thần học là những gì bao quát nhất có thể, và giống như quy luật của khoa học, tình yêu theo thần học là vĩnh cửu, là vĩnh viễn và không thể biến mất đối với con người. Và giống như tình yêu của triết học thì tình yêu của thần học cũng là sự cảm nhận theo thời gian, tính riêng biệt, và sự cảm nhận này là món quà của con người. Vậy tình yêu theo thần học là những gì, và tất cả những gì có thể đem lại cho con người, những gì con người có thể vươn tới được, không phải bằng năng lực của khoa học, không phải bằng năng lực của triết học, mà đây là một quy luật, và tình yêu tuyệt đối sẽ đưa chúng ta đến cùng và đưa chúng ta đến những lời giải thích sâu sắc nhất
Và đến khi chúng ta hiểu được tình yêu tuyệt đối thì chúng ta sẽ hiểu rằng tình yêu của triết học, tình yêu của khoa học và tình yêu của thần học, và cuối con đường, chặng đường của con người sẽ là tình yêu tuyệt đối. Tình yêu tuyệt đối này sẽ bao hàm cả khoa học, triết học và thần học, và còn cao siêu hơn như vậy nữa. Chúng ta không thể giải thích được. Vậy nguyện xin tình yêu tuyệt đối hãy đồng hành cho tất cả nhân loại lầm than hiểu được tình yêu của khoa học, tình yêu của triết học và tình yêu của thần học, để hiểu tình yêu tuyệt đối là gì và cảm nhận và sống với tình yêu tuyệt đối đó. Nguyện xin tình yêu tuyệt đối hãy ban, hãy đến, hãy ở và hãy bao trùm tất cả thế giới, tất cả nhân loại. Và chúng tôi tin là như vậy. Chúng tôi tin là như vậy. Và chúng tôi tin là như vậy.